Messi im lặng, Inter Miami vẫn ngược dòng thắng liền 5 trận. Trong trận đấu trước Montreal sáng 12 năm, đội bóng Inter Miami của Messi sớm bị dẫn 2 bàn nhưng vẫn hoàn thành màn ngược dòng thắng 3-2 để duy trì ngôi đầu bảng. Bước vào lượt trận thứ 13 MLS 2024, Inter Miami tiếp tục trải qua một trận đấu bị xé lưới từ sớm khi hàng thủ thi đấu như mơ ngủ trước đối thủ Montreal. Dù bị đối thủ dẫn đến 2 bàn sau 32 phút đầu tiên, Messi và đồng đội vẫn hoàn thành cuộc lội ngược dòng từ cuối hiệp với tỷ số 3-2. Sau tiếng còi khai cuộc, hàng công Inter Miami sớm tạo áp lực lên cầu môn đối thủ nhưng khi những Messi, Suarez hay Busquets chưa kịp tỏa sáng thì màn lưới nhà đã rung lên vì hàng thủ thi đấu thiếu tập trung ở phút 22 và 32. Mãi đến cuối hiệp đấu đầu tiên, Inter Miami mới thực sự nhập cuộc và thi đấu bùng nổ. Phút 44, Rosas thực hiện siêu phẩm đá phạt đẳng cấp và rút ngắn tỷ số xuống 1-2 cho đội khách. Đến phút bù giờ thứ 3, Luis Suarez sang bằng cách biệt 2-2 và khiến trận đấu trở lại vạch xuất phát trước khi bước vào giờ nghỉ. Sang hiệp 2, Benjamin Cremaschi hoàn thành màn ngược dòng từ đường chuyền của Rosas ở giữa sân. Khoảng thời gian sau đó, Messi và đồng đội tiếp tục vây hãm cầu môn Montreal nhưng cơ hội lần lượt trôi qua. Chung cuộc, Inter Miami ngược dòng thắng 3-2 trước đối thủ. Qua đó, Inter Miami có mặt 7 trận bất bại và trận thắng thứ 5 liên tiếp ở mùa giải năm nay để tiếp tục dẫn đầu bảng xếp hạng MLS miền Tây với 27 điểm, hơn đội xếp sau đến 3 điểm nhưng thi đấu hơn một trận. Messi nổi giận với luật lạ lẫm tại MLS. Messi không hài lòng khi phải đứng chờ ở ngoài sân trong trận thắng 3-2 của Inter Miami trước Montreal ở vòng 13 MLS sáng ngày 12 tháng 5. Cuối hiệp một trận gặp Montreal, Lionel Messi bị đau và phải rời sân để bác sĩ chăm sóc. Khi được thông báo không gặp vấn đề nghiêm trọng, Messi muốn ngay lập tức trở lại sân khi bóng chết. Tuy nhiên, siêu sao người Argentina lại bị trọng tài ngăn cản. Tại MLS, những cầu thủ bị đau phải nhờ đội ngũ y tế sẽ phải chờ ít nhất 2 phút mới được trở lại sân thi đấu. Messi tỏ rõ sự không hài lòng bởi Inter Miami đang rất cần bàn thắng do đang bị đối thủ dẫn 2-0. Sau khi Messi trở lại, Inter Miami có đủ người và đã gỡ hòa 2-2 ngay trước khi hiệp 1 khép lại. Matias Rosas lập một siêu phẩm để rút ngắn tỷ số, trước khi Luis Suarez đệm cận thành, đưa trận đấu trở lại vạch xuất phát. Ngay đầu hiệp 2, Inter Miami vượt lên dẫn 3-2 nhờ nỗ lực đột phá của Cremaschi. Đây cũng là tình huống ấn định màn ngược dòng của Inter Miami trên sân Saputo. Dù đã giành 3 điểm, Inter Miami vẫn để lại nỗi lo khi đã phải nhận bàn thua trong 7 trận liên tiếp. Messi cùng đồng đội tiếp tục dẫn đầu giải nhà nghề Mỹ với 27 điểm, hơn đội đứng thứ hai, Cincinnati 3 điểm nhưng đã chơi nhiều hơn một trận. Với phong độ hiện tại, Inter Miami hoàn toàn có thể thực hiện mục tiêu Messi đề ra vào cuối mùa trước, đó là giành vé vào top 7 đội dự vòng play-off tranh chức vô địch MLS. Bản hợp đồng đầu tiên của Messi được trả giá 7 tỷ. Đã có người ra giá 275.000 đô la, 7 tỷ đồng, để sở hữu hợp đồng đầu tiên Barca ký với Lionel Messi trên một chiếc khăn ăn năm 2000. Nhà đấu giá Bonhams Anh vừa mở đấu giá trực tuyến bản hợp đồng đầu tiên của Messi và Barca cách đây 24 năm. Phiên đấu giá sẽ kết thúc vào ngày 17 tháng 5 nhưng hiện tại đã có người ra giá 275.000 đô la, 7 tỷ đồng. Mặc dù vậy, nhà tổ chức hy vọng có thể thu về số tiền hơn 500.000 đô la, 13 tỷ đồng. Cuộc đấu giá ban đầu dự kiến tổ chức vào tháng 3 nhưng sau đó Bonhams phải hoãn lại do tranh chấp quyền sở hữu chiếc khăn, vốn nằm trong tay nhà môi giới chuyển nhượng người Argentina Horacio Gaggioli suốt hơn 2 thập kỷ. Một nhà môi giới khác là Josep Minguella có liên quan đến vụ đưa Messi từ Argentina đến Tây Ban Nha đã tuyên bố sở hữu chiếc khăn sau khi có thông tin nó sẽ được đưa ra đấu giá. Gaggioli phản đối quan điểm này và hiện Bonhams tuyên bố không còn trở ngại gì về mặt pháp lý đối với bản hợp đồng đầu tiên của Messi. Cách đây 24 năm, ông Lionel Jorge đưa con trai Lionel Messi từ Argentina sang Tây Ban Nha với hy vọng gia nhập Barcelona. Sau một thời gian tiếp xúc và thử việc, ông Jorge nghi ngờ cam kết của câu lạc bộ với con trai. Để giữ chân, giám đốc bóng đá Carles Risach đã vội ký hợp đồng tạm thời trên chiếc khăn ăn. Tại sao lại là khăn ăn? Bởi vì đó là thứ duy nhất mà tôi có trong tay, ông Risach giải thích vào năm 2020 nhân kỷ niệm 20 năm Messi gắn bó với Barca. Tôi thấy cách duy nhất để ông Jorge yên tâm là ký vào một thứ gì đó nên tôi đã yêu cầu một chiếc khăn ăn từ người phục vụ nhà hàng. Sau khi Barcelona ký hợp đồng chính thức với Messi, nhà môi giới người Argentina vẫn giữ chiếc khăn ăn làm kỷ niệm. Về sau, ông gửi nó vào kho được bảo vệ ở Andorra, công quốc nằm ở phía bắc thành phố Barcelona. Barca từng đàm phán để đưa chiếc khăn về bảo tàng đội chủ sân Nou Camp nhưng thất bại. Messi ký hợp đồng đầu tiên với gã khổng lồ Tây Ban Nha khi 13 tuổi. Năm 2004, anh lên đội 1 và cống hiến liên tục 17 năm. Messi là cầu thủ lập công nhiều nhất, 672 bàn, thi đấu nhiều nhất, 778 trận và giành nhiều danh hiệu nhất, 34.
trong đó có 4 Champions League và 10 La Liga cùng với Barcelona. Siêu sao người Argentina cũng giành World Cup 2022, siêu cấp liên lục địa 2022, Copa America 2021, U20 World Cup 2005, huy chương vàng Olympic 2008 cùng tuyển Argentina. Cá nhân chân sút này đã giành được kỷ lục với 8 quả bóng vàng và 8 giày vàng châu Âu. Siêu sao 37 tuổi hiện đang đầu quân cho Inter Miami và liên tục tỏa sáng trong màu áo đội bóng thuộc giải nhà nghề Mỹ MLS. Modric khiến cổ động viên đối thủ phải ngã mũ thán phục. Luka Modric chơi hay trong chiến thắng dàn dã 4-0 của Real Madrid trên sân Granada ở vòng 35 La Liga tối ngày 10 tháng 5. Phút 70 trên sân Estadio Nuevo Los Camins, huấn luyện viên Carlo Ancelotti của Real Madrid cho Modric ra nghỉ. Khoảnh khắc cầu thủ người Croatia rời sân, cổ động viên Granada đứng bật dậy vỗ tay tán thưởng. Họ hiểu rằng đây có thể là lần cuối cùng được chiêm ngưỡng một nghệ sĩ tài hoa thi đấu trên sân cỏ La Liga. Ở trận này, Modric thi đấu rất nỗ lực, anh đóng góp một pha kiến tạo cho Brahim Diaz ghi bàn. Đó là tình huống tiền vệ 24 tuổi nâng tỷ số lên 4-0 ở phút 58. Trong hiệp 2, Modric cũng khiến người hâm mộ Granada phải trầm trồ thán phục với pha đỡ bước một khéo léo, anh như làm xiết với quả bóng, biến Kamil Piatkowski thành gã hề. Sau trận đấu, nhà báo Thomas Roncero của AS kêu gọi Modric hãy ở lại Real Madrid. Ông cho rằng việc cổ động viên Granada đứng bật dậy vỗ tay cho là bằng chứng cho thấy tiền vệ 38 tuổi đẳng cấp thế nào. Trên mạng xã hội, người dùng tin rằng cựu sao Tottenham vẫn còn giá trị. Hiệu lực ràng buộc giữa Modric và Real Madrid sẽ kết thúc vào hè này. Tới nay, đội chủ sân Santiago Bernabeu chưa có động thái gia hạn hợp đồng với lão tướng 38 tuổi. Truyền thông Tây Ban Nha loan tin tương lai Modric sẽ được quyết định vào tuần sau. Do gánh nặng tuổi tác cũng như sự trỗi dậy của nhiều tiền vệ khác trong đội hình Real Madrid, Modric không còn được trọng dụng ở mùa 2023-2024 tại La Liga. Cầu thủ này chơi 1.590 phút từ đầu mùa. Ở Champions League, cựu sao Tottenham có 410 phút thi đấu. Dù thời gian ra sân có phần khiêm tốn, Modric vẫn ghi được 2 bàn và có 6 pha kiến tạo tại La Liga và Champions League. Theo giới chuyên môn, giá trị của tiền vệ người Croatia không nằm ở những bàn thắng hay kiến tạo, mà thuộc về khả năng đóng góp vào lối chơi chung toàn đội. Trong trận Real Madrid thắng Bayern Munich với tỷ số 2-1 ở bán kết lượt về Champions League hồi giữa tuần, Modric có tình huống lùi về sân nhà hỗ trợ phòng ngự ấn tượng. Sau khi thực hiện pha phạt góc, cựu sao Tottenham chạy thẳng về sân nhà, tắt bóng trong chân đối thủ để cứu cho Real Madrid khỏi một bàn thua trông thấy. Kylian Mbappé chính thức xác nhận rời PSG vào cuối mùa giải. Kylian Mbappé chính thức lên tiếng trước truyền thông về việc anh sẽ rời khỏi Paris Saint-Germain sau mùa giải này, kết thúc hành trình 7 năm tại đội bóng thủ đô. Như vậy, sau khoảng thời gian im lặng, cuối cùng tiền đạo Kylian Mbappé mới đây đã đăng tải một đoạn video trên mạng xã hội xác nhận anh sẽ rời khỏi PSG khi mùa bóng này kết thúc. Tiền đạo 25 tuổi đang ở trong năm cuối hợp đồng với Paris Saint-Germain. Từ lâu truyền thông của cả Tây Ban Nha và Pháp đã nhận định Mbappé sẽ tới khoác áo Real Madrid vào mùa giải tới. Im lặng suốt thời gian dài, cuối cùng thì tiền đạo này cũng chính thức lên tiếng. Mbappé sẽ có trận đấu cuối cùng trên sân Parc des Princes Toulouse vào Chủ nhật này. Các cổ động viên PSG và đội bóng sẽ có buổi lễ tri ân Kylian Mbappé. Đội bóng thủ đô sẽ còn 2 trận đấu trên sân khách gặp Nice, trận đấu cuối cùng gặp Lyon tại trận chung kết cấp Liên đoàn Pháp. Sau 7 năm tại PSG, Kylian Mbappé có cho mình tất cả 6 chức vô địch League 1 và 3 chiếc cúp quốc gia. Nhưng danh hiệu cao quý Champions League thì anh và các ngôi sao khác như Messi và Neymar vẫn chưa thể giúp PSG có được. Đoạn video trên mạng xã hội Kylian Mbappé có đoạn: "Chào các bạn, tôi là Kylian. Tôi muốn nói giờ thời điểm thích hợp để tôi thông báo với các bạn cổ động viên của tôi, đây là năm cuối hợp đồng của tôi với Paris Saint-Germain. Tôi sẽ không gia hạn hợp đồng và cuộc phiêu lưu sẽ chấm dứt sau vài tuần nữa. Tôi sẽ chơi trận cuối cùng cho Paris Saint-Germain vào Chủ nhật này. Đấy sẽ là trận đấu nhiều cảm xúc. Tôi đã có cơ hội được chơi đội bóng lớn nhất nước Pháp, một trong những đội bóng giỏi nhất thế giới đã mang tôi về. Tôi đã được chơi cạnh những nhà vô địch vĩ đại, những cầu thủ giỏi nhất của thế hệ, giúp tôi được gặp gỡ và trưởng thành, có cả vinh quang và sai lầm. Tôi muốn cảm ơn tất cả đồng đội của tôi và các huấn luyện viên từ Unai Emery đến Thomas Tuchel, Mauricio Pochettino, Christophe Galtier và Luis Enrique. PSG là đội bóng không để bất cứ ai thờ ơ. Chúng ta có thể yêu và ghét nó. Tôi đã lựa chọn yêu Paris Saint-Germain và làm điều này trong 7 năm với bao thăng trầm và tất nhiên tôi sẽ không bao giờ hối hận. Cuối cùng tôi hy vọng sẽ kết thúc mùa giải với chiếc cúp cuối cùng. Chào tạm biệt."